Khi Mỹ, Anh và Úc công bố quan hệ đối tác ba bên nhằm tăng cường hợp tác an ninh, quân sự và ngoại giao, đã có nhiều ý kiến cho rằng cú bắt tay này không đơn thuần là cùng nhau hợp tác để chế tạo tàu ngầm hạt nhân cho Úc. Và đúng như vậy, theo sau hợp tác này là hàng loạt các động thái khác nhắm vào Trung Quốc. Màn dằn mặt mới nhất là Mỹ, Úc ra tuyên bố chung phản đối yêu sách hàng hải của Trung Quốc ở Biển Đông. Tiếp theo, hai nước này cũng tuyên bố sẽ phát triển quan hệ với Đài Loan. Thêm vào đó, Nghị viện châu Âu cũng cho rằng EU nên thúc đẩy hợp tác đầu tư với Đài Loan. Được lời như cởi tấm lông, Đài Loan kêu gọi EU nhanh chóng bắt đầu các cuộc đàm phán thương mại ngay khi có thể. Với tất cả những hành động này, Trung Quốc giận dữ lên tiếng chỉ trích, đồng thời bác bỏ những cáo buộc vô căn cứ của Mỹ và Úc. Một động thái đáng chú ý, ngay khi Mỹ Trung đưa tàu hải quân đến gần Indonesia, lập tức điều thêm tàu chiến, máy bay ra biển. Các thông tin đáng chú ý khác, cuộc bầu cử vào Hạ viện Nga chính thức bắt đầu. Mỹ phản ứng ra sao khi Trung Quốc xin gia nhập CPTPP? 3 phi hành gia Trung Quốc trở về trái đất sau khi thực hiện sứ mệnh kéo dài 3 tháng. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật trong bản tin Thế giới hôm nay ngay sau đây. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, tại hội nghị tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao Quốc phòng giữa Mỹ và Úc OSMIN diễn ra vào ngày 16 tháng 9 tại Washington, hai nước đã ra tuyên bố chung phản đối yêu sách hàng hải của Trung Quốc ở Biển Đông, trong đó bày tỏ lo ngại về các yêu sách hàng hải có thể mở rộng không có căn cứ pháp lý của Trung Quốc ở khu vực này, đồng thời bày tỏ và thể hiện ý định tăng cường quan hệ với Đài Loan. Trong khuôn khổ hội nghị tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao Quốc phòng giữa Mỹ và Úc lần thứ 31, Ngoại trưởng Antony Blinken và Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin của Mỹ đã tiếp Ngoại trưởng Marise Payne và Bộ trưởng Quốc phòng Peter Dutton của Úc tại Washington. Tại đây, hai nước đã ra tuyên bố chung bày tỏ lo ngại về các yêu sách hàng hải có thể mở rộng không có căn cứ pháp lý của Trung Quốc ở Biển Đông. Tuyên bố chung cũng chỉ trích việc Trung Quốc ban hành luật an ninh quốc gia ở Hồng Kông, làm suy yếu hệ thống bầu cử và kìm hãm quyền tự do truyền thông. Đồng thời, Mỹ và Úc cũng cho biết họ cực kỳ quan ngại về cái gọi là chiến dịch đàn áp người Duy Ngô Nhĩ của Trung Quốc. Không những thế, trong hội nghị này, Mỹ và Úc còn công bố ý định tăng cường quan hệ với Đài Loan, đồng thời bày tỏ quan ngại về vấn đề nhân quyền của Trung Quốc. Trong tuyên bố chung được đưa ra sau hội nghị tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao, Quốc phòng giữa Mỹ và Úc, hai nước tuyên bố rằng Đài Loan đóng vai trò rất quan trọng trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Hai bên bày tỏ ý định tăng cường quan hệ với hòn đảo, nơi có một nền dân chủ vững vàng và là đối tác đặc biệt quan trọng của hai quốc gia. Theo đó, Mỹ và Úc cam kết tạo điều kiện cho Đài Loan tham gia một cách có ý nghĩa vào các tổ chức quốc tế mà việc kết nạp thành viên không yêu cầu tư cách quốc gia. Bên cạnh đó, hai nước cũng khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ giải pháp hòa bình xung quanh hai bờ eo biển mà không sử dụng các biện pháp đe dọa và gây sức ép. Mỹ và Úc cũng bày tỏ quan ngại trước tình hình nhân quyền ở Hồng Kông, Tân Cương và Tây Tạng. Ngay lập tức, Đại sứ quán Trung Quốc tại Canberra, Úc cho biết rằng họ bác bỏ những cáo buộc vô căn cứ chống lại Bắc Kinh tại hội nghị tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao Quốc phòng giữa Mỹ và Úc OSMIN vừa qua. Và người phát ngôn của Đại sứ quán đã nhấn mạnh rằng động thái gây áp lực lên Trung Quốc như thế này sẽ chẳng có tác dụng gì mà chỉ là một trò hề được dàn dựng mà thôi. Chúng tôi kiên quyết phản đối và bác bỏ những cáo buộc vô lý và những bình luận vô căn cứ về các vấn đề liên quan tới Biển Đông, Tân Cương, Hồng Kông, Đài Loan và các vấn đề liên quan khác tới Trung Quốc. Không những thế, sau hội nghị tại Washington ngày 16 tháng 9, Mỹ và Úc tuyên bố mở rộng hợp tác quân sự, bao gồm triển khai luân phiên máy bay quân sự của Mỹ tới Úc. Bộ trưởng Quốc phòng Úc Peter Dutton cũng đã cho biết hai nước sẽ tăng cường đáng kể khả năng tương tác và làm sâu sắc hơn các hoạt động liên minh tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Vào ngày 16 tháng 9 vừa qua, Nghị viện châu Âu cũng đã thông qua báo cáo chiến lược châu Âu-Trung Quốc mới với số phiếu áp đảo đề xuất hợp tác với Trung Quốc trong lĩnh vực môi trường và sức khỏe cộng đồng. Trong báo cáo còn có một điểm đáng lưu ý, đó chính là các thành viên của Nghị viện châu Âu một lần nữa kêu gọi Ủy ban châu Âu và Hội đồng châu Âu thúc đẩy thỏa thuận đầu tư với Đài Loan. Báo cáo cũng đã lên án các vi phạm nhân quyền của Trung Quốc và kêu gọi đối thoại thường xuyên với Trung Quốc về các vấn đề nhân quyền và thiết lập các tiêu chuẩn để đo lường sự tiến bộ. Tất cả các vi phạm nhân quyền của Trung Quốc ở Tân Cương, Nội Mông, Tây Tạng và Hồng Kông đều cần được đưa vào cuộc thảo luận. Các thành viên của Nghị viện châu Âu đã kêu gọi EU đảm bảo rằng luật hiện hành nghiêm cấm các công ty liên quan đến vi phạm nhân quyền ở Tân Cương được hoạt động kinh doanh tại EU.
Đây vốn là điều mà Đài Loan mong chờ từ lâu. Vì thế, ngay sau khi hay tin, hòn đảo đã lên tiếng kêu gọi EU nhanh chóng bắt đầu các cuộc đàm phán thương mại. EU đã đưa Đài Loan vào danh sách các đối tác thương mại tiềm năng cho một thỏa thuận đầu tư song phương vào năm 2015, một năm trước khi bà Thái Anh Văn trở thành nhà lãnh đạo của hòn đảo này. Tuy nhiên, từ đó đến nay, vấn đề hợp tác này vẫn chưa được hai bên đưa ra thảo luận. Theo Cơ quan Ngoại giao Đài Loan, hòn đảo và EU là những đối tác có cùng chí hướng về các giá trị cốt lõi như là dân chủ, tự do, nhân quyền và pháp quyền. Và Đài Loan sẽ làm hết sức mình để tiếp tục hợp tác với EU trong việc tổ chức lại chuỗi cung ứng chất bán dẫn và các lĩnh vực khác như kinh tế, kỹ thuật số, năng lượng xanh. Truyền thông Đài Loan ngày 16 tháng 9 cho biết Viện Hành chính của hòn đảo đã thông qua dự thảo điều lệ mua sắm đặc biệt cho các kế hoạch tăng cường sức mạnh không quân và hải quân. Theo đó, khoảng 240 tỷ đài tệ tương đương với 9 tỷ đô la Mỹ sẽ được dùng để nâng cao năng lực chiến đấu của lực lượng không quân và hải quân. Dự thảo đề xuất khoản ngân sách đặc biệt chủ yếu dùng mua sắm hệ thống tên lửa, hệ thống phòng không, các tàu hiệu suất cao và sẽ được sử dụng trong vòng 5 năm đến năm 2026. Dự thảo sẽ được trình Viện Lập pháp xem xét quyết định. Trước đó thì Viện Hành chính cũng đã thông qua dự toán khoản ngân sách dùng cho phòng vệ năm 2022 là gần 14 tỷ đô la Mỹ, chỉ đứng sau khoản ngân sách dùng cho mở rộng xây dựng công và phúc lợi xã hội. Phản ứng về vấn đề này thì người phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết rằng Đài Loan là một phần của Trung Quốc phải thống nhất Đài Loan và xu hướng này không ai có thể ngăn cản, đồng thời nhấn mạnh rằng việc đòi độc lập bằng vũ lực hoặc là chống lại sự thống nhất bằng vũ lực chắc chắn sẽ thất bại. Vào ngày 16 tháng 9 vừa qua, Indonesia đã điều thêm 5 tàu chiến và máy bay tuần tra luân phiên giám sát vùng biển quanh quần đảo Natuna. Hải quân nước này xác nhận các tàu hải quân của Trung Quốc và Mỹ đã xuất hiện gần khu vực này. Tư lệnh hạm đội 1 Indonesia, chuẩn đô đốc Aceh Abdullah vào ngày 16 tháng 9 vừa qua đã xác nhận rằng 5 tàu chiến cùng máy bay tuần tra đã được triển khai thêm đến Natuna để đảm bảo an ninh cho khu vực. Ông Aziad cũng xác nhận thông tin các tàu hải quân Trung Quốc và Mỹ được phát hiện gần quần đảo Natuna trong thời gian gần đây. Theo ông thì các tàu này vẫn chưa thực hiện hành động gây xáo trộn nào và hiện vẫn đang ở vùng biển quốc tế. Tuy nhiên, Indonesia vẫn cảnh giác trước các động thái của tàu nước ngoài tại khu vực. Tướng Aziad nhấn mạnh quân đội nước này sẽ không khoan nhượng trước các hành động xâm phạm biển Bắc Natuna. Đây là vùng biển do Indonesia đặt tên và đưa ra yêu sách hàng hải. Trung Quốc không tuyên bố chủ quyền đối với quần đảo Natuna, nhưng yêu sách đường chín đoạn vô lý của Bắc Kinh nằm chồng lớn với vùng đặc quyền kinh tế EEZ mà Indonesia xác lập quanh Natuna. Tại Nga, vào ngày 17 tháng 9, Hạ viện cũng đã bắt đầu tổ chức bầu cử. Những điểm bỏ phiếu đầu tiên đã được mở ở vùng Viễn Đông. Theo kế hoạch, thì cuộc bầu cử vào Hạ viện Nga khóa 8 được tổ chức vào ngày bầu cử thống nhất, tức là ngày 19 tháng 9 năm nay. Tuy nhiên, Cơ quan Kiểm soát và Bảo vệ Tiêu dùng Nga và Ủy ban Bầu cử Trung ương đã quyết định kéo dài thời gian bỏ phiếu, kéo dài từ ngày 17 tới ngày 19 tháng 9. Điều này sẽ giúp giảm nguy cơ nhiễm Covid-19 trong bối cảnh dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp. Tại Nga, các điểm bỏ phiếu đầu tiên đã được mở ở Kamchatka và Chukotka, vùng Viễn Đông vào lúc 8 giờ sáng ngày 17 tháng 9. Hạ viện là một trong hai viện của Quốc hội Liên bang, cơ quan lập pháp cao nhất ở Nga. Hạ viện được bầu với nhiệm kỳ 5 năm theo một hệ thống hỗn hợp, gồm 225 đại biểu theo danh sách đảng, 225 đại biểu khác ở các khu vực bầu cử đơn nhiệm, 14 đảng phái chính trị đã đăng ký cho cuộc bầu cử vào Hạ viện. Sau khi bốc thăm theo thứ tự các đảng trong lá phiếu, đứng đầu danh sách là Đảng Cộng sản Liên bang Nga, tiếp theo là Đảng Xanh và Đảng Dân chủ Tự do. Đồng thời với cuộc bầu cử vào Hạ viện, các cuộc bầu cử vào chính quyền địa phương ở một số khu vực cũng sẽ được tổ chức. Vì vậy năm nay, người đứng đầu của 9 khu vực và đại biểu của 39 nghị viện khu vực sẽ được bầu trong các cuộc bầu cử trực tiếp. Các cuộc bầu cử đại biểu thành phố cũng sẽ được tổ chức ở 11 khu vực khác nhau. Và cũng tại Nga thì các ông lớn công nghệ gồm có Google và Apple mới đây cũng đã xóa ứng dụng của nhà đối lập người Nga Alexei Navalny ra khỏi cửa hàng ứng dụng của mình. Động thái này được đưa ra sau khi giới chức Nga cáo buộc các công ty Mỹ can thiệp vào công việc nội bộ của nước này. Hôm qua 17 tháng 9, trong bối cảnh cử tri Nga bắt đầu đi bỏ phiếu để bầu ra quốc hội mới, ứng dụng Smart Voting của chính trị gia Alexei Navalny đã biến mất khỏi các cửa hàng ứng dụng của Google và Apple. Theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov, động thái từ hai công ty công nghệ là đúng theo quy định. Ông Peskov còn nói rằng ứng dụng trên của thủ lĩnh phe đối lập Navalny, trong đó có hướng dẫn các cử tri không bỏ phiếu cho đảng cầm quyền tại các điểm bầu cử, là vi phạm pháp luật của Nga. Vào đầu tháng này, Nga đã yêu cầu Apple và Google xóa Smart Voting ra khỏi cửa hàng ứng dụng, đồng thời nhấn mạnh rằng việc từ chối yêu cầu sẽ bị coi là can thiệp vào cuộc bầu cử quốc hội của nước này.
Cuộc bầu cử đại biểu vào Duma quốc gia khóa 8 sẽ kéo dài trong 3 ngày, từ 17 đến 19 tháng 9. Theo kết quả thăm dò cử tri trước đó, đảng nước Nga Thống nhất cầm quyền dự kiến sẽ giành chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu này. Thưa quý vị, tại khu vực Trung Á vừa qua, thì Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị và Bộ trưởng Ngoại giao Iran Hossein Amir-Abdollahian cũng đã gặp nhau tại Dushanbe, tại thành phố thủ đô của Tajikistan. Tại đây, thì hai nhà ngoại giao cam kết sẽ nỗ lực thúc đẩy hợp tác Trung Quốc-Iran trong nhiều lĩnh vực. Trong chuyến thăm người đồng cấp Iran tại Tajikistan, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết nước này ủng hộ Iran trong việc chống lại những hành động bá quyền, đồng thời sát cánh với Iran trong việc bảo vệ chủ quyền, phẩm giá, quyền và lợi ích hợp pháp. Ông Vương nhấn mạnh, Trung Quốc sẵn sàng làm việc với Iran để thực hiện kế hoạch hợp tác toàn diện song phương và thúc đẩy hợp tác trong việc cùng xây dựng sáng kiến vành đai và con đường. Ông Vương nói thêm, Trung Quốc sẽ tiếp tục hỗ trợ Iran trong việc chống lại đại dịch và hỗ trợ Iran trở thành thành viên của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Về phần mình, Ngoại trưởng Iran Amir Abdollahian cho rằng quan hệ với Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược và là nền tảng vững chắc. Chính phủ mới của Iran sẵn sàng làm việc với Trung Quốc để triển khai triệt để kế hoạch hợp tác toàn diện giữa hai nước, để nhanh hợp tác trong các lĩnh vực như giao thông, năng lượng, văn hóa, công nghệ và du lịch. Iran đánh giá cao sự giúp đỡ của Trung Quốc trong cuộc chiến chống lại đại dịch Covid-19 và hy vọng sẽ tăng cường hơn nữa trong vấn đề hợp tác vaccine. Cũng tại thủ đô Dushanbe tại Tajikistan, Ngoại trưởng ba nước là Trung Quốc, Nga, Pakistan và trợ lý Ngoại trưởng Iran Saeed Raso Mousavi mới đây cũng đã tiến hành cuộc họp trực tuyến về vấn đề Afghanistan. Phát biểu tại cuộc họp, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho rằng Trung Quốc, Nga, Pakistan cũng như là Iran cần phải tăng cường liên lạc và phối hợp, thống nhất quan điểm, phát huy ảnh hưởng tích cực và đóng vai trò xây dựng trong việc ổn định tình hình ở Afghanistan. Ngoài ra, thì ông Vương Nghị cũng nhấn mạnh rằng các quốc gia trong khu vực hy vọng một chính phủ mới ở Afghanistan sẽ mang tính đa đại diện, đẩy mạnh cuộc chiến chống khủng bố và thân thiện với các nước láng giềng. Kết thúc cuộc họp, cả 4 nước đã nhất trí thiết lập kênh thông tin liên lạc và phối hợp về vấn đề Afghanistan. Và cũng liên quan đến Afghanistan, thì mới đây các nhà bán lẻ cho biết cờ của Taliban đã bán chạy liên tục mấy ngày vừa qua trên đường phố Kabul, bất chấp từ khi nhóm này nắm quyền, tình hình thất nghiệp và khủng hoảng kinh tế ngày càng tồi tệ. Anh Sikip Khan, một người bán cờ gần Đại sứ quán Mỹ cho biết, người dân Afghanistan hiện đang rất quan tâm đến cờ của Taliban. Đây là một lá cờ thiêng liêng, lá cờ của chính phủ Taliban với nền trắng có dòng chữ thánh. Đó là lý do tại sao tôi đã mua nó ngày hôm nay. Điều này đã giúp doanh số bán hàng của anh Khan trở nên rất tốt. Anh Khan ước tính anh bán được khoảng 40 lá cờ mỗi ngày với giá từ 0,12 đến 1,2 đô la Mỹ, tùy thuộc vào kích cỡ. Một câu chuyện tương tự khác cũng đang diễn ra tại văn phòng in ấn cờ Taliban. Anh nhân viên tên Waysuddin Tawfiq chia sẻ rằng tất cả các đơn đặt hàng trong những ngày qua đều là cờ Taliban. Có thể thấy công việc này dường như đã trở thành cơ hội nuôi sống của nhiều người, nhất là trong bối cảnh tình trạng nghèo đói ở Afghanistan đang trở nên tồi tệ hơn. Kể từ khi Taliban trở lại nắm quyền vào tháng trước, nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế đã quyết định đình chỉ nguồn tài chính dành cho quốc gia Tây Nam Á này, cũng như các hoạt động viện trợ. Thêm vào đó, sự di tản của hàng chục ngàn người, bao gồm cả chính phủ nước ngoài và nhân viên cứu trợ, đã làm gián đoạn nhiều hoạt động kinh tế và cứu trợ nhân đạo trước đó. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, vào ngày 16 tháng 9, Mỹ đề nghị các bên ký kết Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP xem xét cẩn trọng đơn xin gia nhập của Trung Quốc. Trong một tuyên bố, thì một người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ nêu rõ rằng chúng tôi hy vọng những hành động thương mại phi thị trường của Trung Quốc và việc Bắc Kinh sử dụng chính sách kinh tế cưỡng ép đối với các quốc gia khác sẽ là yếu tố quyết định liệu đơn xin gia nhập CPTPP của Trung Quốc có được phê chuẩn hay không. Trước đó, Trung Quốc chính thức đệ đơn xin gia nhập CPTPP, Mỹ không tham gia hiệp định này. Việc Trung Quốc tham gia sẽ có ảnh hưởng đáng kể về thương mại trong khu vực. Nỗ lực gia nhập CPTPP của Bắc Kinh được xem là nhằm chống lại những hành động mà Mỹ và các đối tác khác đang theo đuổi để tách khỏi sự phụ thuộc kinh tế Trung Quốc. Để được thông qua, Trung Quốc sẽ cần tới sự nhất trí của toàn bộ 11 thành viên của hiệp định này. Vào ngày 16 tháng 9, Pháp đã bày tỏ sự giận dữ vì quyết định bất ngờ của Úc khi hủy bỏ một hợp đồng tàu ngầm khổng lồ trị giá 40 tỷ đô la, mà thay vào đó là ưu tiên các tàu ngầm bằng năng lượng hạt nhân của Mỹ, đồng thời gọi động thái này là một sự vi phạm lòng tin. Tuy nhiên, trong một cuộc phỏng vấn với Reuters, người dân Úc lại đơn giản cho rằng thỏa thuận với Pháp đã kết thúc và họ thích quan hệ đối tác an ninh hơn với Anh và Mỹ hơn.
Phát biểu trên đài phát thanh France Info, Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian nêu rõ, việc Úc ưu tiên các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Mỹ là một hành động đâm sau lưng, đồng thời Pháp và Úc đã có một mối quan hệ tin tưởng, vậy mà Úc lại phản bội niềm tin ấy. Tuy nhiên, người dân Úc lại tỏ ra bình thản, cho đó là một hành động bình thường. Chúng tôi chắc chắn không phải là kẻ đâm sau lưng. Người Pháp chỉ quan tâm đến tiền, còn chúng tôi quan tâm đến sân sau của mình và cố gắng bảo vệ điều đó thật tốt. Một người dân khác cũng tỏ ra vô cùng bình thản. Tôi nghĩ rằng việc thất bại trong thỏa thuận này sẽ gây thiệt hại cho Pháp về mặt kinh tế, nhưng không chắc là nó có ảnh hưởng gì đến quan hệ ngoại giao hai nước hay không. Tôi cũng đang theo dõi xem xét việc này sẽ đi đến đâu. Để đóng một hạm đội tàu ngầm mới trị giá là 40 tỷ đô la Mỹ để thay thế các tàu ngầm Collins đã hơn 20 tuổi của họ. 2 tuần trước thì các bộ trưởng quốc phòng và ngoại giao Úc xác nhận lại thỏa thuận với các đối tác Pháp. Tuy nhiên thỏa thuận gặp nhiều vấn đề và chậm trễ do Úc yêu cầu phần lớn việc sản xuất và linh kiện phải có nguồn gốc trong nước. Mới đây, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc ông Antonio Guterres cho biết rằng hội nghị thượng đỉnh về biến đổi khí hậu COP26 được tổ chức ở Glasgow của Scotland vào cuối năm nay có nguy cơ thất bại. Nguyên nhân là do các quốc gia thành viên đang ngày càng thiếu sự tin tưởng lẫn nhau, đồng thời một số nền kinh tế mới nổi cũng không đặt ra những mục tiêu quá lớn về khí hậu. Hội nghị COP26 được kỳ vọng là nơi chứa đựng những ý tưởng đầy tham vọng để cứu rỗi hành tinh xanh của chúng ta khỏi sự thay đổi không lường của môi trường. Tháng trước thì các nhà khoa học cho biết rằng hiện tượng ấm lên toàn cầu đang ở mức nguy hiểm gần như là vượt ngoài tầm kiểm soát. Mới đây, một tòa án Indonesia đã ra quyết định phán quyết Tổng thống Joko Widodo và 6 quan chức cấp cao khác đã bỏ bê quyền được sử dụng không khí trong lành của người dân. Phán quyết về vụ việc này đã trì hoãn 8 lần. Đơn kiện của các cư dân Jakarta được trình lên tòa án vào năm 2019 chống lại Tổng thống Widodo, Bộ trưởng Môi trường, Bộ trưởng Y tế và các vấn đề nhà ở, tỉnh trưởng của Bintang, Tây Java và Jakarta. Trong phán quyết vừa được đưa ra thì các quan chức vừa nêu được yêu cầu siết chặt các tiêu chuẩn về chất lượng không khí quốc gia để bảo vệ được sức khỏe con người, môi trường và hệ sinh thái gồm cả sức khỏe của người dân dựa trên công nghệ và khoa học. Ngoài ra thì chính quyền tỉnh được yêu cầu phải tiến hành kiểm tra định kỳ với xe cộ ở Jakarta và kiểm tra chất lượng không khí ngoài trời. Hiện chưa rõ liệu chính phủ có kháng cáo không và văn phòng Tổng thống Widodo vẫn chưa đưa ra bất kỳ một bình luận nào. Hãy cùng chuyển sang một thông tin về không gian. Vào ngày 17 tháng 9 vừa qua, 3 phi hành gia Trung Quốc đó chính là Nhiếp Hải Thắng, 56 tuổi, Lưu Bá Minh, 54 tuổi và Thang Hồng Ba, 45 tuổi đã về trái đất an toàn sau 3 tháng sống và làm việc trên quỹ đạo, một kỷ lục về thời gian đối với các phi hành gia Trung Quốc. Như vậy thì họ đã hoàn tất 3 trong số hơn 10 sứ mệnh cần thiết của dự án xây trạm vũ trụ đầu tiên của Trung Quốc. Tàu vũ trụ Thần Châu 12 đã tách khỏi mô đun lõi Thiên Hòa thành công vào ngày 16 tháng 9. Theo Trung Quốc Nhật báo, tàu vũ trụ Thần Châu 12 chở các phi hành gia nói trên đã hạ cánh xuống bãi đáp trên sa mạc ở khu tự trị Nội Mông, phía bắc Trung Quốc lúc 13 giờ 34 phút chiều ngày 17 tháng 9. Video phát trực tiếp của truyền thông Trung Quốc cho thấy các nhân viên y tế và nhóm hỗ trợ được trực thăng đưa tới bãi đáp trên. Một nhân viên đã cấm quốc kỳ Trung Quốc xuống vị trí gần tàu vũ trụ Thần Châu. Theo đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV, các phi hành gia Trung Quốc này sẽ được cách ly 14 ngày trước khi họ được phép trở về nhà, vì hệ miễn dịch của họ có thể đã suy yếu sau một sứ mệnh dài. Trước đó, vào ngày 17 tháng 6, tàu vũ trụ Thần Châu 12 mang theo 3 phi hành gia trên đã được tên lửa đẩy Trường Trinh 2F phóng lên từ bãi phóng Tử Tuyền trên sa mạc Gobi ở Tây Bắc Trung Quốc. Thần Châu 12 đã kết nối thành công với cổng phía trước của mô đun lõi Thiên Hòa trong cùng ngày, hình thành một phức hợp 3 mô đun cùng với tàu chở hàng Thiên Châu 2. 3 phi hành gia Trung Quốc tham gia sứ mệnh Thần Châu 12 là Nhiếp Hải Thắng, 56 tuổi, Lưu Bá Minh, 54 tuổi và Thang Hồng Ba là 45 tuổi. Ông Nhiếp Hải Thắng là trưởng nhóm. Họ đã sống trong mô đun lõi Thiên Hòa dài 16,6 mét. 3 người đã thực hiện chuyến đi bộ ngoài không gian, lắp đặt và kiểm tra các thiết bị trên trạm vũ trụ Thiên Cung. Thưa quý vị, vừa qua thì hàng trăm ngọn đèn được mang bởi các phương tiện bay không người lái đã thắp sáng bầu trời Costa Rica nhân kỷ niệm 200 năm nước này độc lập khỏi Tây Ban Nha. Một màn trình diễn ánh sáng đã diễn ra tại sân vận động quốc gia ở San Jose, thủ đô của Costa Rica, ngay vào ngày đất nước này ăn mừng sự kiện thoát khỏi đế chế Tây Ban Nha cách đây 200 năm trước. 15 tháng 9 1981, 15 tháng 9 2021. Màn trình diễn thật khác thường, nó thật sự rất đẹp, chạm vào nhiều điều khiến người dân Costa Rica cảm động. Với sự tham gia của 500 máy bay không người lái, nhiều biểu tượng sắc màu đã được thắp lên trên trời
như con lười, một con vật bản địa của Costa Rica, hay hình ảnh người bác sĩ nhằm tri ân các nhân viên y tế trong đại dịch Covid-19. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.